Ok, xin chào tất cả anh em nhé. Chào mừng anh em đã đến với kênh YouTube PC Game. Hôm nay giới thiệu tới anh em một tựa game vừa rạ mà cũng vừa quen. Ờ, Alan Wake phần thứ hai anh em ạ. Tựa game này được giới truyền thông nói là một tựa game kinh dị khá là nặng đô. Và phần một của Alan Wake thì mình cũng đã chơi rồi, full Việt hóa. Anh em nào muốn xem lại để mà hiểu cốt truyện thì mình có để cái đường link ở phía dưới. Anh em click vô xem lại cho biết cốt truyện của phần một nhé. Và một chuyện nữa đó là tựa game này đã được nhóm Red Team Việt hóa full rồi anh em ạ. Và hiện giờ thì vẫn còn đang trong cái thời gian bản trải nghiệm sớm, vẫn chưa có phiên bản cộng đồng nhé. Thì anh em nào muốn chơi thì liên hệ với nhóm để mà download mấy bản Việt hóa để chơi. Có một việc nữa đó là mình muốn cảm ơn một bạn. Bạn này yêu cầu giấu tên nên là mình không tiện nói ra, anh em thông cảm nhé. Thì bạn này đã có hỗ trợ mình cách để mà mình có thể chơi cái tựa game này một cách tốt nhất. Nhân tiện đây thì mình xin cảm ơn bạn nhé. Cũng có thể coi như là bạn đó là người role cho cái kênh của mình đầu tiên. Mình cảm ơn bạn rất là nhiều. Ok, còn một vấn đề nữa đó là tựa game này cấu hình khá là nặng anh em ạ. Vừa rồi mình có vô bọc vạch thử, chỉnh setting đồ này nọ, nâng nó lên một tí nhưng mà rất là nặng anh em ạ. Vọc vạch một tí mà FPS không lên nổi 20. Để nói cụ thể luôn cái cấu hình của mình cho anh em tham khảo thì card của mình là RTX 2070 Super 8GB, còn chip thì i7 6700K, chơi trên ổ cứng SSD Plus. Ổ bao nhiêu quên bà rồi. Thì nếu mà mình để cái cấu hình mặc định của game đây, nếu mà mình để cái cấu hình mặc định của game ở cái phía dưới này, đặt về mặc định luôn nhé, đấy, thì FPS sẽ được khoảng đâu đó 40 hoặc trên 40 một xíu anh em ạ, đủ chơi thôi. Còn ở đây thực sự là không dám chỉnh cái gì cả, chỉnh một phát thôi là bao đầu FPS nó lụt xuống. Cái này lát nữa chơi nó sẽ tự quay về góc là Full HD anh nhé, như trên thôi. Thì nó vẫn chưa chuyển nhưng mà lát nữa nó sẽ chuyển thôi. Để toàn màn hình luôn, đấy, nó sẽ ra là 1920 này. Hầu như là mình setting mình không hề động vô cái gì cả luôn. Chỗ này mình chỉ chỉnh kích thước phụ đề thôi, để bình thường, có cái bảng hiệu luôn. Ok, mời anh em theo chân mình xem tựa game Alan Wake 2 này nó kinh dị như thế nào nhé. Và vui lòng dành chút thời gian để mà like trang YouTube PC Game giúp mình, như là chia sẻ video tạo điều kiện cho mình nhé. Mình nếu mà có thêm kinh phí đấy thì có thể mua những tựa game mới hơn để mà chơi phục vụ anh em, để anh em tham khảo. Ok, giờ thì chuyện nhé. Với tựa game này thì như nào mình không biết, nhưng mà mọi tựa game trước thì cái chế độ chơi mình chơi luôn luôn là khó. Anh em nào theo dõi kênh của mình thì biết rồi, nên là game này cũng không ngoại lệ nhé.
dùng pháo cầm tay để mà thoát khỏi kẻ địch khi mà bị ôm. Ok. Né đòn lao tới của kẻ bị chiếm hữu cầm rìu vào đúng cái thời điểm sẽ làm cho chúng bị vấp ngã và khiến chúng bất động tạm thời. Khi mà bị áp đảo bởi kẻ địch, hãy tìm kiếm cái chốn an toàn. Ok. Ý là cái địch đông quá thì tìm cái chỗ nào đấy có ánh sáng chữa lành để trốn. Ok. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be để better to mình nhắc live with that hope sơ về phần without 1 ever một chút. knowing the full story. Đó là thằng Alan này là một tiểu thuyết gia và nó chuyên viết tiểu thuyết. Để viết gì thì ở trong tiểu thuyết đấy thì sẽ xảy ra sự thật luôn. In a horror Này có story, thể there gọi are là một only năng lực victims and monsters, khá bá đạo. and the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all Để ripped to xem pieces along the qua phần thứ way. hai này nó có gì khác bọt không nhé. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Không chỉnh gì chị thấy khá là mượt mà. Mặc dù là cái đồ họa nó không được đẹp lắm anh em, đủ nhìn đủ chơi. Ok, để xem như thế nào nào. Ok, quay khá là mượt. Cứ để mặc định mà chiến như này mà. Ở đâu trôi trong hồ trôi vô này. Một ông khá là mập, đầu thối và không mặt gì. Kiểu gì đó, lòi hai cái mông nó luôn mới kinh. Ôi rồi, nói không ra hơi ai nghe. Cứu cứu cứu. Để mẹ con đấy mặc đồ nữa. Không từ trong hồ dạt vô mới kinh. Ơi gì đấy, mẹ gì đấy, hù nhau à? Đường đi vậy. Ui, thiên sư mới vô hù hai phát rồi. Ôi rồi. Sao cái mặt của thằng Alan Watts ta chuyên viết ba cái tiểu thuyết phá đạo rồi. May là mình vừa phá đảo xong thờ Callisto chứ không thôi mẹ chạy phải đái rồi. Để chạy bằng nút ship. Thôi ông anh ơi, như không là chữ rừng này tí mặt gì mới kinh.
Viết gì đó hợp lý hơn đi chứ anh. Ừ. Gì đấy? Ừ. Anh em thấy cái thằng đó nó quen, nếu mà anh em chơi phần 1 rồi nhìn mấy này quen vậy. Nếu không có gì thay đổi thì lại tiếp tục cầm súng cầm đèn pin thôi. Gì đấy? Không in. Biết đâu à? Ôi điệt. Thôi. Đấy, sao đường nào cũng có đấy. Ôi anh ơi. Ôi trời. Ôi. Điệt, đường chạy. Đây có đèn. Ôi. Đậu sọt luôn anh em ạ. Làm nhanh vậy. Giáo phái ngôn từ. Nó sập cổ thịt luôn à. Kìa, nó cột lại luôn rồi. Cái gì đây? Giáo phái thần cây. Được. Rồi xong luôn. Ta lắc luôn. Ô. Đập được. Kiểu này moi tim rồi. Ý như rằng. À, cái cặp đôi hồi nãy phát hiện ông này này. Để thấy không? Ôi chắc nghi là một tà lắc rồi. Nó bị moi lòng ngực luôn. Nó trái tim để bên cạnh vẫn còn đập kìa. Kinh. Cảnh ban đêm khá là tối tăm. Ok, Alan quá. Thứ hai. Bây giờ vô game mở đầu vô nó cho mình coi cái đèn. Ok, nếu mà để mặc định cấu hình thì FPS vẫn đâu đó trên dưới 60 nè mà. Còn vô nữa thì mình chưa biết như thế nào. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much. Bà Saga này Oh my là God, cảnh sát Mom, it's điều not tra. your fault. People get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. Đừng spoiler. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan. Ok, con đồ họa này chứ cũng không phải là quá tệ khi mà mình để mặc định. Bye, kiddo. Nhưng mà game này khá là nặng anh em ạ. Muốn chơi mượt nên đành phải để mặc định vậy, không thể đẩy mắt đồ họa lên được. Logan thinks you should try cheering up. Kẹt mình không kéo nổi. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Hai đứa cũng nước mới kinh. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should Anderson. take lead. Think of me as the Ta-da. backup. Okay. Saga chứ. Anderson Any Saga. words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are. Cauldron Lake. Time to get to work. Điệt. Mẹ FPS tụt xuống mẹ 40 luôn anh em ạ. Đang tưởng ngon.
A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? FPS đúng xuống 40 luôn anh em ạ. I'll check out that map. Nhưng mà khá là mượt. Trở lại về Invitation. Khá là mượt. Cắm xe. Ok, nó FPS khá là thấp nhưng mà mượt lắm anh em ạ. I should take a look at that map. Mờ. Ok, mấy anh em Việt hóa vẫn rất là năng suất. Mấy cái bản đồ này vẫn có chữ Việt hóa như thường. Núi chân quạ, lều phù thủy, cửa hàng bách hóa. Cái này là gì? Mui phù thủy. What the hell? Này lều phù thủy, đường xương, cabin cho thuê, bãi đỗ xe, bờ suối. Cái này chưa dịch hay là trạm Witfinder. Ok, tạm ổn. Người chơi ấn nhập P. Thu phóng được. Cái đường này chắc phải đi để khám phá rồi. Mục tiêu ấn Control. Đi đến hiện trường vụ án. Có đã nhánh là tìm các sĩ quan cảnh sát. Ok. Vậy thôi. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Có gì đó đang cãi nhau anh em ạ. Cãi nhau qua bộ đàm. Hello anh. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Saga Seems you Edison. already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Federal agents right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Were there any Có ai witnesses? thấy không? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. I mentioned the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. Là cặp đôi đó thoát anh em ạ. Cho thêm chút thông tin đi. What can you tell us about the crime scene? Tell them about the heart. I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently Vài cơ quan nội tạng tại hiện trường. outside the victim's person when they should be, but you know, inside. Ok, đi thôi. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell them I'm here waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Cặp đôi cảnh sát này vui nha. Ok, đi vô. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Xem bản điều tra bên trong căn phòng ký ức. Tự nhiên đang đứng ngoài cái nhảy vô đây luôn. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. Ngon vậy. The facts are on the board. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look.
Tìm ra các cái manh mối và tiến hành cuộc điều tra. Sử dụng cái này để di chuyển. Ok, bây giờ bạn có thể tự do điều hướng bạn điều tra hoặc là thoát ra ngoài. Ok, xem qua phát xem nào. Một vụ án giết người hàng loạt đã xảy ra xung quanh cái thị trấn này. Các nạn nhân, phương pháp giết người và tiểu sử. Wow, ở đây có 3 nạn nhân. Tất cả các nạn nhân đều được báo cáo mất tích vào năm 2010 và không có điểm chung nào khác. Wow. Mất năm 2010 mà phát hiện 2012 chôn ở trong một cái ngôi mộ nông. Không được sâu đấy. Tìm thấy ở Hồ Vạc vào năm 2018. Một số cơ quan nội tạng đã biến mất. Tình trạng cơ thể thì không giống như là ở dưới cái hồ 8 năm. Bà này làm giáo viên, ông này làm nha sĩ, và ông này là chủ cửa hàng. Ở ngực nữa này. Hai cái nạn nhân này có điểm chung là có vết thương lớn ở ngực nha. Hình xăm trên cơ thể không thể nhận dạng. Okay. Tiếp đến là phương pháp giết người. Có sự khác biệt nhỏ trong các cái vụ giết người là chương phình. Đây là hiện tượng phổ biến ở cơ thể chứ không phải là nguyên nhân gây tử vong. Hay là khi chết rồi mới tiếp xúc với nước. Ok. Bầm tím ở cổ tay cổ chân. Vết thương sâu ở lồng ngực. Nạn nhân mới nhất là do cái ông mập mập hồi nãy đấy. Tự nhiên cái giật phát văng ra ngoài, ảo thiệt chứ. Tất cả các thi thể đều bị chương phình nè, khá là giống. Một điểm chung nữa. Ok, tiểu sử sát nhân. Có cái hình xăm nào đó trên cơ thể này. 2 trong trên 3 người này có đặc điểm chung là bị vết thương lớn ở ngực. Giết mổ động vật bằng một con dao. Săn cầm dao à. Ok, ở đây chúng ta có một số thông tin như thế này. Bản đồ để điều tra. Em ép xem. Trong hồ sơ, trong ngăn kéo có hồ sơ nữa này, nhưng mà khi vụ án khác cơ. Ok, phát ra đi gặp ông sĩ quan thôi. Đồ có rồi. I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Không vô phòng ký ức là ở ngoài vẫn bị tác động vật lý anh em ạ. Nature gives me a headache. There's too much sky. Mình vô phòng ký ức thì ở ngoài vẫn tác động vật lý cho nên phải tìm chỗ an toàn để đi. FPS dao động trên dưới 40. Ok, đi gặp thằng kia đã. Đi. Nhau đây, đi. Dẫn đường anh ơi. FPS tụt xuống mày. Hey Casey, you putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. Ý nói thằng này ngõm mẹ nó ở đây luôn đấy. Để đọc được mấy cái này à. Mấy này chỉ là tấm biển cấm thôi. Ý nói thằng này mẹ ngõm luôn ở cái vụ án này đấy.
vẫn không thấy gì để lượm anh em ạ. Stairs are out. You okay to jump down? I'm old. F. Tự đọc cái biển quảng cáo này xem sao. Đỉnh gương. Ý ngọn núi phía sau đây nè. Biểu tượng nổi bật nhìn xuống hồ bạc. Khi đứng đúng cái góc thì vẻ đẹp của nó sẽ được phản ánh trên cái bề mặt yên tĩnh của hồ, được phản chiếu toàn bộ vẻ đẹp ngược đảo của nó. Ok. Đúng là rừng nguyên sinh, hầu như mọi thứ. Kiểu mà cái này cũng có tác động vào bàn tay con người rồi. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. I should have brought an umbrella. I like the rain. Ok, tiếp The tục. only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Đá một chầu cà phê, nếu mà cái tụi kia nó giận bạc thì thằng kia bao, còn không giận bạc con này bao. Thằng Milligan này má nó nhiều thật. How much clearer can I make it, Mulligan? Cửa hàng bách hóa hồ bạc. Hey! Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Kinh. So, Sao? yeah, Cái đèn pin nè, mẹ tưởng súng. that's Ôi, so sao cool. Hunting down Lưng con này có mỗi cái đèn psycho pin nè. serial killers and shootouts with the mob. Đấu You súng. forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Thornton, he's joking. Let's just see this body, shall we? Đi điều tra phá án nè. Sao game này khác phần 1 sao thế nhỉ? Now this is the scene of the crime. We found him on the table. And we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Mẹ. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Cái gì đây? Body is positioned on the table. Ritualistic. Em làm ảo vải. Mở khóa cái ảnh quan trọng đầu tiên của mình. Có thể đặt nó trên bảng điều khiển chuyên vòng ký ức. C. Hiện trường vụ án. Phải đặt lên bảng điều tra. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Đây là cái vụ án mới hả? Một thi thể nữa được tìm thấy trong khu rừng. Trùng hợp. Bắt đầu một hướng điều tra mới. Ok. Khi một ảnh quan trọng được treo lên, nó sẽ đặt ra một cái câu hỏi mới. Có liên quan tới vụ án trước đó hay không? Đi control. Có thể tự do.
Có gì trong này không? Gì đây? Ok, chắc không có gì ra được rồi. Thu thập manh mối. Xem cái vết thương này. Inside stab wound, chest cut open, heart removed. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Ok, cuối cùng là trái tim rồi. The killer left the heart right next to the body. Ok, vô lại. Có thể đặt manh mối mới được phát hiện vào cái câu hỏi. Ok. Kéo nó vô thôi. À, phải đưa vô một màu vàng mới được. Vết thương giống hai cái người trước. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes Kiểu mà bị four gián murders đoạn that do we cái know cặp đôi about. kia nó phát hiện ra. Mở khóa kết luận mới ghê chứ. Tìm hiểu nạn nhân với hung thủ. Vụ án này khớp với các vụ án trước nhưng mà nó bị gián đoạn. Ok, có manh mối. Ngon. Ở đây là có các hung thủ và các nạn nhân hai cái. Mục tiêu ở đây là tìm hiểu về nạn nhân như là hung thủ. Okay. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. Multiple people were here. Multiple Rất là nhiều dấu killers. chân. Someone left in a hurry. Knocked the Đổ cái tripod chân over. máy. Was it for a camera? Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Ok, đã có manh mối, nhảy vô luôn. Manh mối, manh mối, manh mối. Cái này nó sẽ bỏ vô cái mục nào đây nhờ? Máu chảy. Máu chảy này là nạn nhân. Doesn't make sense. Máu chảy là thành các hung thủ là cái điều hả? À, đây là cái hành vi. Boot prints indicating multiple killers. Quite the party. Tiệc vui đấy nhỉ. Cái này chưa được. Có gì không? Gì đây? The Mile High Strangler case. Proud of that one. Đây có cái gì này? This mug always cheers me up. Này chắc đứa con tặng rồi. Mục tiêu ra lại thôi. Tiếp tục đi tìm bằng chứng. Vô nhà tự nhiên.
Đường nó vô. Này rào mấy cái này là chắc dây cảnh giới rồi. Vẫn còn thiếu chứng cứ anh em ạ. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Locked. They really don't want people coming in here. Có súng 12 viên đạn kìa. Nhưng là chưa có đồ để mà. Anderson. Hey, let's get back to work over here, can we? Ok. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. The station heads are not currently available. Access is restricted without their permission. Nice talking to you, too. Hơi căng nha. Tìm đường khác xem. A creepy twig sculpture? Ký hiệu gì nhỉ? Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. Ở đây có một cái mật mã. Rửa tay. Mấy con gà ra khỏi tủ lạnh rồi ngủ một giấc. Đi. Chơi mật khẩu rồi. Ở đây có một cái hình này mà không biết nó nằm thứ tự nào. Ok, đi tìm tòi đã. Ở đây có ký hiệu này. Lại ký hiệu tiếp này. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Cái này hưu thật à? Này mấy cái ký hiệu này. Chắc cái dòng ở giữa nó đế tắt đi nhỉ? Này, khó chịu thế. Kéo rèm ra xem nào. Mấy cái dòng ở giữa nó đế tắt đi nhỉ. Đây có một cái tam giác trên dưới này. Ký hiệu. Cảnh báo này dành cho những kẻ đồng xâm nhập. Ở trong cái ngôi nhà lớn bên hồ.
Bản vẽ đầu tiên. Đường nước, miệng núi lửa thực. Lava. What the hell? Đường nước, cấu trúc được thiết kế. Cái ký hiệu này ở đâu cũng có là như thế nào nhỉ? Hey, Casey. What's the Forest's favorite shape? Please, Anderson, just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. Nhảm nhí với nhau thôi à? Vẫn không hiểu lắm cái này. Cái tam giác trên dưới. Cái hình này lắm thế, biết nhìn như nào. Triệu đấy. Cái tam giác trên dưới này. Đây lại tiếp tục tam giác trên dưới này. Vậy hình đầu tiên là tam giác trên dưới rồi. Tam giác chéo nhau này. Rồi lại dưới trên. Kế bên nó lắm thế. Không thể nào biết cụ thể được. Rửa tay lấy con gà ra khỏi tủ ngủ một giấc. Không liên quan gì nhau. Trên dưới chéo nhau này. Cái này dưới trên là sai mẹ rồi. Trên dưới đúng chứ. Trên dưới này. Hoàn thành để biết được đáp án anh em. Cái này trên dưới đầu tiên chắc đúng rồi này. Cứ từ từ đây. Thì ở đâu đó sẽ có cái mật khẩu. I'm getting flashbacks. Remember Ohio? Sure. The North Side slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. The hell, rộng thế. Đây cái khu hồi nãy thằng kia chạy tới đây bị chụp ngay đây nè. Xem có gì mới không nào. Một hình bát diện. Hình bát diện. Ở đây có đây có tam giác trên dưới này. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books.
But he really hates the movies. Kiểu gì đây? Mạnh bản thảo, ok. Cái mạnh bản thảo có thể dùng để nâng cấp vũ khí ạ. Kinh phết nha. Rồi sao? Như vậy. Giữ nút bắn để kích hoạt chế độ tự động bắn, làm tăng đáng kể tốc độ bắn. Thêm đạn, tăng kích cỡ băng đạn lên 5%. Xuyên sọ đúp. Nãy giờ được 3 miếng à. Sao nâng cấp vũ khí có tí xíu người ta. Ok, được một cái bằng chứng rồi. Không có manh mối mẹ gì về cái thùng kia nhỉ? Mẹ nó rồi. Chỗ này chỗ hồi nãy quay lại bên kia mà. Được đã, qua đây xem sao. Hết đường rồi. Game góc nhìn thứ ba mà chơi có vẻ hơi choáng anh em ạ. Ok, lên đây lại. Đường này là đường lúc mà thằng mập nó chạy lên đây. Có cái gì đây? Gì đấy? Đưa chúng mày. Ồ. Gì đấy? A lunchbox again. Who's leaving these out here? Lại được mảnh giấy nữa. Một đống thế này mà có một à? Ảo thật. Alan Watts đấy, nói thằng Alan Watts. Có gì mẹ, một hộp một đống giấy vụn mà cho được một mảnh làm.
Nghe lọc cọc ở trong này. Này do cái cửa. Chết đường đi rồi. Cuối tới lọt mẹ. Mở cửa này ra xem. Cái vải rợn tóc gáy luôn. Có cái gì à? Mấy cửa lại xem. Rồi sao? Mấy cửa lạch cạch. Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Ok, chạy thẳng xuống nói chuyện với thằng đó xem có gì mới không. Lên đây xem sao rồi nhỉ. Rộng bởi đáy. May là cái game này nó đều có cái giới hạn thể lực anh em ạ. Đừng nói tới chỗ nãy nhé. There's another lunchbox. Ngon, lại được hộp nữa này. Mòn chập của mẹ được khá. 2 mảnh nữa. Ngon luôn. Tìm mấy cái mảnh này hình như là trong khu vực này mình tìm tổng cộng khá là nhiều mảnh để nâng cấp được ba cái phần kia luôn. Ráng đi tìm thôi. Bản đồ này nó không cho mình đánh dấu nha. Đi hơi xa mẹ rồi. P này là cái gì? Nó 6 cái.
Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? Được 3 cái luôn này. The hell. Bỏ vào trong 2 cái này mới đúng rồi. Nope. Nó có 3 hộp, lần này chắc khá là nhiều hộp. Chạy không luôn chứ đùa. Tìm trong mấy cái hốc cái hẻm họ may mới có. Dốc này này, không, dốc này nãy mình chạy lên là có cái rào. Cái này nó cho mình đánh dấu vị trí bản đồ họa may mình mới phân biệt được cái nào chưa đi, cái nào đi rồi anh em ạ. Rất là rộng. Đây cái hàng rào này mình chạy lên này. Lắm đường thế. Chạy lên dốc này. Hey, Logan's birthday is coming up. I need toy ideas. Toys. She's 14, Casey. Okay, so what do I get her? Get her a book. Something weird and dark. Maybe that'll get her back into reading. Rồi, nó qua xuống kia tìm manh mối thôi. Thời gian quá rồi. Tìm được có 3 hộp, hơi ít nha. Ê, khoan. Trên này hồi nãy đi với ông kia đâu có đi được. Trên này trước rồi hồi chạy xuống để trái. Gì đây? I have things to do. And this is not the right way. Hộp nó đi rồi về nè. Ồ. Mình đi rồi mà. What the hell? Thôi, quay xuống lại nói chuyện với ông kia xem sao.
Nhà này mình chưa vô được ạ. They left a lot of garbage. Not the fastidious type. Ngủ. Cửa nó mới kinh. Maybe I should call David, see how Logan's doing. They're fine, Anderson. What's got you so worried? I just feel bad being gone so long. I've never taken a case this far from them. They can manage without you for a few days. Another one of those lunch boxes. 5 mảnh. Thiền sư. Okay, chạy lụi kiếm được 1 mảnh. Thiền sư. Cái này khóa. Đổ khóa chết tiệt đó, không có manh mối mẹ gì mở nha. Quay lại nói chuyện với ông này rồi. Did you get lost, Anderson? Okay. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. Now, I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale. Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters.
So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. What the hell? So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here, I bet there's more to that story. but no happy ending. Nightingale went missing 13 years ago. 2010. 19 Same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Thế rồi. I think that's everything. For now, at least. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. Ok, cái này là nạn nhân rồi. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Robert Nightingale. Mặt ngày càng khác đi thế. Cái này là They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? gì đây? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. What the hell? Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Mẹ mấy siêu nhân à. Nói cái này. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. Hắn ta You are not allowed in the lake until he says otherwise. xuống hồ. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Đúng rồi. Hợp lý. Mẹ. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Là cái đèn luôn. Rồi sao nữa? Bùa chuẩn bị vào ô bùa phải cái đèn. Này là gì? Năng lượng máu tối đa. Đúng. Con dán chấn thương. Ok.
Con này bị thương lúc nào đấy? What the hell? Suy đoán nạn nhân. Okay. Đi lên từ hồ Vạc, đúng rồi. Mẹ mất tích 13 năm là mò từ trên hồ ạ. Kiểm tra bờ hồ, ok. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, Dạ. I'll just wait here. Ok, chờ chút lại. Ok. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty A witch with no heart. A strange echo of owl murder. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get out more. It is kind of creepy, though. Phải thì đủ kinh nhỉ. Chạy dọc ra đây xem có cái hộp nào không vậy. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. Đây cũng là hồ mà. Can't go any further. Water's too deep. Cái gì? Có cái ghế. Good to see you still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. Bớt xàm đi. Ghế gì đây? Ủa tối qua thằng kia nó chạy ngang qua vẫn được mà ta. Sao giờ tự nhiên? What the hell? There's a piece of paper on the ground. Tracks. Barefoot. Nightingales? A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Cái đồ mà đánh chữ là thấy Lines quen stretched mẹ out rồi. and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. The killer left a message. It's Đọc for lên us. xem nào. The text is about us. What the hell? The victim was one of their own.
FBI Special Agent Robert Nightingale. Đẹo. And then there was the page they found. Đúng luôn này. First step down into terrifying depths. Đẹo. Reading the words. These words felt like a message. Đủ giọng của thằng Alan Wake. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Kinh đấy. Là gì đấy? Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. I should profile Nightingale about this page. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside. Moira. The awful truth. You Thật must của phải không? Something was put inside Đúng là him. Moira thiệt luôn ta. In his chest. Kiểm tra trong lồng ngực ông I đi must xem có find gì out nào. what. Căng phết đấy, đùa đâu. Ok, mình sẽ cố gắng tìm những cái thông tin, bản thảo, hội thoại đồ này kia để anh em cũng như các anh bạn hóng những cái tài liệu đấy thì xem thôi. Còn mình có lỡ mà để sót thì trừ khi có thể là mình không thấy các trang bản thảo. Này có một cái đọc rồi. Nâng cấp vũ khí có 7 cái chắc chưa đủ rồi. Đây chắc tắt ra được rồi nha. Nãy mình có một cái bức ấy gì nữa, qua đây luôn. Ngon. Dấu chân hiện lên dưới tảng đá. Hơi ảo nha. Rõ ràng tối qua nó chạy ngang qua được mà. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Ok. Đương nhiên là con. Chắc phải mở ngược ông ra xem rồi. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Ok, thoát ra thôi. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Bây giờ sao? Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative to do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Kích thích. Bà này kích thích. Mà có khả năng đặc biệt với đái. Hey, you made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said.
Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination, ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Brayton night. called to say he's got the Bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Chìa khóa cổng hả? Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the Bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Mình lượm được có 3 hộp. Con cái màn này 3 hộp hơi ít rồi. Nghĩ nó phải nhiều hơn. I'll look around. See you in a bit. Take your time. Trên này còn hộp nữa rồi. Another Alex Casey lunchbox. Được 2 mảnh đều quá. Ok, được 5 hộp rồi. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Quay, vô đây xem sao. I want to walk around for a minute. Đấy. You know where to find me. Ô.
Một gã say xỉn lảo đảo xung quanh khu rừng. À là cái thằng ấy rồi, cái thằng mới bị sát hại đấy. Cái thằng vừa bị moi tim đấy anh em, tên gì quên mẹ. Võ hành Alaska. Nhớ thật sự không ổn ở nơi này. Chị mà lại không có được cái tài liệu nào ở đây nhỉ? This is a good case so far, don't you think? Cases aren't good or bad, Anderson. They're just cases. Okay, sure, but you have to admit, this one is particularly interesting. Thôi lên đây là xuống lại rồi kìa. Đây phía trước kìa. Đây có mẹ gì không? Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Rồi xem cảnh sát có viên đạn không? Lụm nào. Cửa im ỉm nè. Đi thôi. Còn lại như được con khu vực này chúng ta. Từ xem nào. Mày mới chui vô đây nè. Hết rồi, đi thôi. Mình vẫn cứ thấy nè. Nãy mình đi đường đéo nào nhỉ? Hôm này đúng không? Để xuống đây xem. Mất thời gian mà lỡ đâu được. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Có người nói. Tụi mới mở cái cổng lên đây mà. Kỹ sư. Ok đi thôi. Tưởng may mắn được hợp nữ nhưng mà không có anh em ạ. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Kích thích. Ok, vô thành phố rồi. Sẽ ấp mấy cái thùng ấy làm Need to to gì swing vậy? by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Từ xem tìm xem cái gì. Dưới đây hồ à. Phải. Có em nào đây? I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Hey, how's it going? Mày mày ông nội tao thì mày hỏi mắc dạy. Wow. That concludes our debate on whether pets should be allowed at this year's bake sale. For those of you just tuning in,
You're listening to the Pat Maine Radio Hour, brought to you by Davis Family Moose Jerky. And boy, what an eventful day here in Bright Falls. By now, we've all seen the FBI setting up shop in town, and I'm sure you're all asking the same question I am. Did they bring all this darn rain with them? Deerfest is right around the corner, and we're all crossing our fingers for sunshine. So, I reached out to our top meteorologist for a weather update. She never responded. But I have her Uncle Tapio on the line from Watery. Tapio, are you there? Yes? Great. And Tapio, what kind of weather can we expect today? Rain. That definitely seems to be on the menu. How about over the next week? Also rain. Right. Care to elaborate? Any chance the sun will poke out in time for Deerfest? No. Well, Deerfest is coming, rain or shine. And that parade lineup is looking dandy as ever. Yes, I like this parade because they have one float in the shape of a swan. Long neck and everything. A very large swan. Nghe. So you're a fan of swans? No. Hết chưa? Ok, hết rồi. Dấu hộp nào thì lòi ra luôn để mà con người tìm nhé. Mẹ. Gì đấy? Sao? Bạn này. Băng gạc hay là gì? Từ nào? Hầm đồ mở như nào nhỉ? Hầm đồ mở như nào nhỉ? Cái hầm đồ mở như nào? Gì đây? Ngoài. À, né nút space nhá. À, control hình sư. Này là cái gì? Đạn shotgun. Rồi, chưa có súng mà có đạn luôn rồi này. Control là mở hầm đồ nhé. I need bolt cutters. Một cái kìm để cắt. Lưỡi cụ nhặt được một cái hòm cũng ngon rồi chứ dự. Gì đây? Mẹ. Niên nào đây? Sao anh? Cho em hỏi thăm cái. Lơ tao luôn rồi. Anh thì câu cá à? Sleepy. Just a few more days. Hey, how are you doing? Này sẽ nhìn lại tan đơ vậy. Just a few more days. Nhìn có vẻ hơi không bình thường nhỉ.
hơi sâu. It won't open. Anh Niên làm sao đấy? Nhảy theo nhạc hả? Có gì lượm không? Rest easy, buddy. Cái khói hút có như hưu nhỉ? Chỗ này giống như chỗ ấy nhỉ? Này là mấy nạn nhân này. Hồi về họp rồi mới vô đây được. Đấy, đây còn cái cửa này. I can't force it open. Đây. Hơi mất chút thời gian nhưng mà cứ đi thử xem sao. Này chắc chỗ ở của tụi này rồi, giờ chưa khám phá được gì đâu, bò ra đã. Welcome back, Anderson. Vậy đâu? À đây. Rác rưởi. Ôi, nhạc bản quyền anh ơi, tha cho em đi, nhạc bản quyền đấy. Có gì nói luôn đi. Không nói tắt rồi nha. Bạc này thì hao vậy. Thôi. Thôi anh em nào muốn nghe thì tìm lời bài hát nhé. Mình bỏ qua. Chạy xuống này xem có gì không này. Cái thanh niên này đổi cái thùng cái gì lên đây làm trò gì đấy. Cái đường này đường đúng thì mình quay qua đây xem có gì không vậy. I'll be back in a second. Roger. Any interesting guests lately? Any good finds? Còn có cái thùng nào nữa không chứ? Biết đâu lại lòi thêm cái thùng này. Merceda won't roll over on the issues. Không tương tác được luôn. Thằng kia đế tìm chạy theo luôn à. Theo thối. Chạy ra xem chúng ta còn cái thùng nào nữa. À, có em nào đứng đường này. Bia bò. Ở đây có cái lỗ chó này.
Hello cưng. Hello, how are you? Ủa sao con này giống con nãy vậy? Làm chịu khó thiết kế vào chứ. Mấy cửa hàng mà em không vô được. Thôi vô gặp nhân chứng. Cả thị trấn có được một cái thùng đồ à. Who else to keep this city clean if not I? Who else to protect its citizens? Hôm nay có khả năng. Kệ vô đi chơi tí đã. Phá kiếm đồ anh em ạ. Và cái ngồi mình làm gì đấy? The passage of time is deceiving. The days of our lives are fleeting, and they end in the end. They end. Hai đứa này làm buồn gì đấy? Hello. Mẹ hai đứa đứng phụ họa nhau. Đấy trời ơi. Không uổng công anh em ạ. 3 cái. Đủ 5 cái luôn. Quá thơm luôn. Đúng thật. Nó nằm rải rác thế này mà. Tìm mỏi cả rơm luôn. Đừng có giỡn. Hên chạy vô được ngợp 5 mảnh. Quá thơm. Now why'd you go and do that? Stomping around like that and scaring the poor little things. Oh, sorry. If not for the birds, I might just go a little nutty. Rồi xin lỗi, em căng. A little cuckoo, if you will. Không quả cu. Bà này mẹ hơi có vấn đề rồi đấy. Bỏ nốt cái hộp video đây luôn, mẹ hồi nó tổng kết chứ. Gì đây? Chạy lên năm nó được trường hợp mới bị canh luôn. Ok, đi vô gặp tụi kia thôi. Nằm ngay bên tay phải. Chỗ này khóa mẹ rồi sao nhỉ? Chỗ này khóa thật. Đây, nằm ngay bên đường đây. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Ok, cảm ơn. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't Mẹ strike mời me vô as trong the mà nói, đứng ngoài type, đường but nói à, tiếng sương you can mày. decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person cases spiked around 2010. The fence was built just after. Yeah, that's exactly right. Cha hỏi các nhân chứng. Mình đứng này mình nghe tụi nó tán dốc. We'll be here. Nhân chứng đâu? I can't believe that happened. I still feel like I'm gonna be sick. Một cặp tình nhân đúng không? Rồi nằm đâu? Gì đấy?
Chứng đâu. You know how touchy these rural types can be. À đây. Đúng rồi, từ để vô đây xem có gì không đây. Nhà lao công mà vô lục đồ như đúng rồi vậy. Có gì lượm không anh ơi? Lại là một em hưu này. I feel bad for these guys. Làm như thật. Vô đây lục đồ có gì không vậy? Can't open this with my bare hands. Có chìa khóa mới vô được. Hả? It's not opening. Ok, hết đường rồi, ra gặp tụi kia thôi. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Cũng liên quan tới thằng mẹ Alan Wake. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. Mẹ may là thoát. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found it. Nói đi. The whole thing was terrifying. Mẹ nó giấu cái gì đấy, đứa chịu nói à. À, thằng này phải vô trong cái căn phòng ký ức điều tra rồi. Tiên sư mày dám giấu đồ tao à? The cult of the tree. What are the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Còn giấu giếm đi để mà hồi làm tâm điểm mà. Tụi này cũng là nhà văn viết truyện kinh dị. The Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the writer fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. Tụi này đi tìm Alan Wake, với lại tìm ý tưởng để viết truyện kinh dị đi mà. Khoan, quay lại coi nâng cấp là cái gì chưa? 14 vẫn chưa được. À đây. Thêm đệm hoặc là chuyên sọ. Nên nâng cái này không nhì. Lần nữa và lần nữa. Tăng kích cỡ băng đạn 50%. Nên chơi cái này trước. Saga was sure she had hit the Taken in the head, but had not even slowed the monster down. She took aim and fired again. Another headshot. This time, the Taken staggered. Á đậu.
Như kịch bản. Gì đây? We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Okay. Bây giờ ra cảnh nuôi vậy. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. Mẹ lượm được mớ đồ rồi còn kiếm lên kiếm gì? Ở đây vừa kiếm được thùng sáng sớm luôn đây nè. Ok. Mẹ tìm để lấy đồ cái gì nữa không tìm. Nó hơi bị nhiều nha, còn thiếu nhiều lắm. Để coi cái này 2, 4, 8, 9 cái. Cái này 5 cái. Giáo cái phần cây. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. Lắm thế. Mục đích của giáo phái. Giáo phái kiểu gì? Cái nào có liên quan? Rồi đi mặt nạ hưu. Nah. Ok. Tương tự của giáo phái. Đồ tiếp tế. Đúng à? No. Này rồi. Này bỏ vô đâu mới đúng nhỉ? Doesn't look right. Bên này à? Mẹ đúng thật. Ok, hết rồi, phát thôi. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Okay. Told you not to keep that thing, Timmy. Ấy. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Con nào đây? Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Fez. Oh God. Saga Anderson. As I live and breathe. Con nào đây? I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. Gì đây? How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Gì đây? Your daughter. Như con này có xuất hiện ở phần 1 anh em ạ. Lâu quá không nhớ. How do you know I have a daughter? Không nhớ được. Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. À đúng rồi. Happens on TV. Con này xuất hiện ở phần 1 anh em ạ. No. Giờ nhớ rồi.
You're mistaking me for someone else. If you say so. Nãy giờ moi lại phần 1 coi ta, lâu quá không nhớ nổi. Con này là con điếm nào? Đi đến đồn. Từ đã, có một mớ đồ cần để đây. Vòng cổ. Okay. All set. My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Nightingale. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Hoặc là con nó có khả năng đoán trước tương lai. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Ok, đi luôn. I'll be right with Oh, you, this is the sir. Bright Falls Sheriff Station. Yep. Anything Just Ờ, here đi to mới pay tìm my có ticket. gì mà. Let us know. Whenever you're ready to take my money. Gì vậy? À, chạy nhanh hút được luôn hả? Đấy. They locked up an innocent man. Miếng lớn như vậy. Phăng luôn. Thấy được. I swear I didn't do anything. Kệ mày. They're a lying bunch of bastards. It won't open. Believe me, right? Gì đây? À, té ra ông này ông lập công. Ok, dẫn đường mày. Yep. Just here to pay my ticket. Whenever you're ready to take my money. Mày đi lòng vòng xem có gì không đã. Hồ sơ. Agent? Gì đấy? Pin để sạc thành pin ngón. Kệ ba nó lượm được gì hay đó em ạ. As you know, the investigation is being taken over by the federal agents. Sheriff Breaker wants us to cooperate fully. Aye, ma'am. I'm being serious, Nelson. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. You've only had a tour guide also. It's bear season. Oh no, a bear. Help. Oh. Did somebody call for a tour guide? Oh wow, Koskela Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices.
That's right. I'm Ilmo Koskela, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine. And I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Janko. Many local attractions have recently become fenced off by the government. And that's why, at Koskela Brothers Adventure Tours, we say, fuck the government. We have bolt cutters. Oh, wow. You think of everything. And we'll take you anywhere. Hiking through the scenic Elderwood National Park. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Bird watching at majestic Mirror Peak. The tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner coffee thermos. Cái gì đấy? Tụi kia đứng đâu nhỉ? Ở đây đây. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Đúng âm mưu hơi kinh nhỉ. Something about morgues. They always cheer me up. Vô lượm đồ đã. Phải có chìa khóa này mà. Khoan. Ngon. Ngon luôn. Moi vậy mà có đồ ngon, thơm. Không có chìa khóa. Mình đi đâu nhanh vậy? Từ xem nào. Cho đồ chứ. Con nào đây? I can't get through this. Okay, let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. Đi vòng xem có gì không đã. Này là chỗ để thôi. Ngon. Cái gì không? Must be locked from the other side. Okay, đánh thôi. What was the cause of death? What other clues can the body give me? The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Uh-huh. They did leave something inside his chest. Cái gì đấy? Defensive wounds. He put up a fight. There's writing on here. Chữ trên trái tim kìa. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? Time to see what Nightingale's body can tell us.
chest wound is cause of death, but the corpse is bloated, waterlogged. Doesn't add up. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? TV này coi rồi. Ok, ra khám nghiệm thôi. Nói gì? 18 cộng, 18 cộng. Ô. Mẹ đéo đeo găng tay luôn à. Ảo thật chứ. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Rồi đây là cái bản thảo thứ hai rồi. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. Ngon vậy. Hôm nay lại có thêm tờ bản thảo nữa này. Hôm nay lại có thêm tờ bản thảo nữa. À không phải. Cái này nhìn không giống như đánh máy lắm. Gì đây? No, wait. Hai cái tờ bản thảo này. Sheriff? What the hell? Gì đây? Đi. Đi. Con mẹ cái sống rồi. Ôi rồi. Đập đầu văng máu luôn. Đi. Đây. Didn't see her. Could not see into bright light. Súng đâu? Cái súng văng qua kia mẹ rồi. Ôi rồi. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. He's coming. Need to be in the light. He can't see me in the light. Nếu rời khỏi hoặc tấn công. Được. Gì đây? Từ anh ơi. À, nếu mình rời khỏi hoặc là tấn công thì không dùng được. Loa lâu thế. Đây không phải là cách mà câu chuyện diễn ra. Mấy cái đạn loa một phát quay lại luôn à.
lấy rồi. Ảo thiệt. Cứ đứng yên đây à. Rồi sao nữa? Này nó kìa. He can't see me in the light. Ngon vậy. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Để công tắc ở đâu? Go. Tấn công nó như nào? Mày ảo thật. Tấn công nó là sao? Súng bị văng rồi, bây giờ còn đèn pin. Công tắc và bật công tắc đèn ra đây. Do nó phải loa lại cả khúc mổ cho nên là khá lâu. Chắc phải đi ngược lại. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Go. Rồi sao? Con gì lão hả mày? Sao? Lão Vanished. gì đây? Rồi sao? Nó hù cho phát nữa này. Ok, kết thúc chương 1. Gì đây? He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out. Hôm nay chơi đến đây thôi anh em nhé. Cảm ơn anh em đã quan tâm theo dõi. Vui lòng like trang YouTube để chơi game giúp mình cũng như là chia sẻ video tạo điều kiện cho mình nhé. Và hẹn gặp lại anh em ở video tiếp theo. Tập thứ 2. Xin chào.